Doãn Hải My, diện quần siêu ngắn, hạ dáng táo bạo bên đòn văn hậu. Mới đây, trên Facebook cá nhân, Doãn Hải My đã đăng loạt hình ảnh mới toan. Lần lên sóng này, cô tiếp tục phát cẩu lương khi khoe ảnh tình tứ bên bạn trai văn hậu. Nhân dịp Noel đến, cả hai rủ nhau chụp một bộ hình lãng mạn. Hình ảnh ghi lại cặp trai đẹp, gái xinh, diện áo và giày đôi cùng nhau nở nụ cười cực tươi hướng về phía ống kính máy ảnh. Xung quanh ngập tràn đồ trang trí Giáng sinh như quà, cây hông Noel, người tiết. Đặc biệt, chính việc mặc xì tai giấu quần khiến top 10 hoa hậu Việt Nam khoe trọn đôi chân thon dài. Ở phần bình luận của bài đăng, dân mạng tiếp tục xích so trước ngoại hình xứng đôi vừa lứa của cả hai. Cách đây ít ngày, nhân dịp sinh nhật bạn gái Doãn Hải My, chân sút gốc Thái Bình đã đăng tải dòng trạng thái ngắn gọn nhưng đầy tình cảm: Happy birthday my love. Ngoài ra, anh còn đăng tải khoảnh khắc cực tình bên bạn gái xinh đẹp. Nhìn cả hai ôm ấp ngọt ngào, ai cũng bày tỏ ngưỡng mộ trước tình cảm đẹp của cả hai. Đặc biệt, cách tỏ tình như lời khẳng định chủ quyền của văn hậu khiến nhiều cư dân mạng táp tên bạn trai vào để học hỏi. Được bạn trai bày tỏ tâm ý, sau đó Hải My đã vào gửi lời cảm ơn cùng biểu tượng nụ hôn đỏ chót. Kể từ khi công khai hẹn hò, Doãn Hải My và đồng văn hậu thường xuyên khoe ảnh tình tứ bên đối phương. Đó có thể là những bức hình mới toan hoặc là ảnh cũ được chụp cách đây khá lâu và giờ mới công khai.